Thưa anh chị em, báo chí vừa mới loan tin là cha Leonardo Bosch, một đại diện sáng giá của phong trào thần học giải phóng bên châu Mỹ Latin, ngài đã quyết định cởi áo ròng, từ bỏ đời sống linh mục và đồng thời từ bỏ luôn cả đời tu sĩ nữa. Và cái lý do ngài đưa ra là ngài không thể tiếp tục để phục vụ người nghèo trong cái khuôn khổ của giáo hội. Tôi không dám phê phán về cha Leonardo Bosch và cũng chẳng dám nghĩ rằng là giáo hội đã làm cho nàng tuyệt vọng đến như thế. Nhưng mà dẫu sao sự ra đi của một người anh em, và nhất là một người anh em sáng giá ở trong hội thánh, cũng làm cho chúng ta phải cảm thấy tiếc nuối và đau buồn. Và đồng thời cũng gợi cho mình cái câu hỏi: tại làm sao mà một linh mục tha thiết phục vụ người nghèo mà rồi cuối cùng phải bỏ giáo hội mà đi? Cái dụ ngôn về người Samari hôm nay thì ai trong anh chị em cũng biết, đó là dụ ngôn nói về tình thương. Nhưng mà hôm nay tôi muốn chia sẻ với anh chị em một vài cái băn khoăn tương đối là nó mở ra một tí. Chủ nhật tuần trước tôi có kể cho anh chị em nghe câu chuyện về mẹ Teresa Calcutta, một nữ tu đã thắp lên cái ngọn đèn hy vọng trong cuộc sống của một con người cực khổ, cô đơn. Không ai trong chúng ta có thể phủ nhận được cái hành động bác ái của bà Teresa. Cả thế giới nhìn nhận khi mà trao tặng cho bà cái giải Nobel Hòa Bình. Thế nhưng anh chị em biết đó, không phải là những hoạt động của mẹ Teresa không bị phê phán và công kích đâu. Ngay cả hội nghị các nữ tu cao cấp ở bên Mỹ, người ta cũng đưa ra lời phê phán. Phê phán rằng mẹ Teresa đến với những người nghèo thì chỉ cho họ cái con cá ăn cho nó đỡ đói, mà không dạy cho họ biết cái cách câu cá để tự mình thoát ra khỏi cái cảnh nghèo. Và một hồng y khá nổi tiếng của giáo hội châu Mỹ Latin, một vị hồng y vốn bênh vực cho phong trào thần học giải phóng, trong một bài tôi đọc, ngài cũng phê phán kịch liệt cái cung cách bác ái của mẹ Teresa. Cho nên chúng ta thấy đâu có đơn giản. Nó đặt cho mình những cái vấn đề mà mình phải suy nghĩ và những băn khoăn mới. Tôi nhớ đến Đức Phật Thích Ca trong một lần thuyết pháp, đại khái ngài có dạy cho các môn đệ một bài học qua cái dụ ngôn là có một người bị nạn vì bị trúng tên của quân thù. Thế thì khi mà ta chứng kiến cái người bị nạn vì bị trúng tên đó, thì không phải là mình ngồi đó để mình hỏi rằng là cái mũi tên này nó từ hướng nào nó bay tới, hướng Tây hay là hướng Bắc hay là Đông hay là Nam. Mình cũng không ngồi đó mà hỏi rằng là đứa nào nó bắn cái mũi tên này nó có tẩm thuốc độc hay không, rồi cái anh bị nạn này nó là người nước nào. Nhưng mà cái việc quan trọng nhất cần phải làm là cứu chữa bệnh nhân. Đúng vậy thôi. Người Samari trong dụ ngôn hôm nay cũng vậy. Khi chứng kiến người bị nạn nằm bên lề đường từ Jericho lên Jerusalem, ông ta đã không đặt câu hỏi rằng là thằng này nó là Samari hay nó Do Thái. Ai đánh nó? Lý do nào để mà đánh nó? Nhưng mà cái việc ông ta làm là cứu chữa nạn nhân. Đối diện với cảnh cùng khổ, với nỗi đau của con người, không phải lúc ngồi đó mà lý luận, nhưng là điều quan trọng phải góp phần để lôi nhau ra khỏi cảnh khốn cùng. Mẹ Teresa đã làm rất hợp lý. Mẹ đã đến với từng người đau khổ, và trong khả năng của mình cứu chữa người ta bằng những cái gì có trước mắt. Nhưng thưa anh chị em, cái cuộc sống của xã hội và thời đại hôm nay nó phức tạp hơn chúng ta tưởng. Cái cảnh cùng khổ và những đau đớn của con người về vật chất hay là về tinh thần, nó nằm trong một cái bối cảnh phức tạp hơn chúng ta tưởng. Thành thử ra nó đòi người ta phải phân tích, phải suy nghĩ. Ngay người Samari ở trong dụ ngôn hôm nay cũng vậy. Khi chứng kiến một nạn nhân nằm trên lề đường,
ông ta đã không chỉ cúi xuống xoa dầu cù là xong rồi bỏ đi, nhưng mà ông ta xoa dầu xong rồi thì ông ta vực nạn nhân lên ngựa, trở về quán trọ, lại còn rút tiền ra trao cho chủ quán, và còn hẹn lại rằng là tôi sẽ trở lại. Ông cứ chạy chữa cho người này lành bệnh, hết bao nhiêu tôi sẽ trả. Có nghĩa là một tình thương hiệu nghiệm. Một tình thương đạt đến cái kết quả cuối cùng là lôi người bệnh đó ra khỏi cái khổ đau của họ. Hiệu nghiệm. Ngày hôm nay cũng vậy. Trong cái cơ cấu xã hội và thời đại rất phức tạp, người ta sống tình thương cần phải có suy nghĩ sáng tạo của lý trí. Chính vì vậy mà anh chị em mới thấy là người ta phân tích xã hội. Người ta phân tích để thấy cái cảnh cùng khổ của một con người nó nằm trong cái khốn nạn của xã hội. Nói theo kiểu một số nhà thần học Philippines, những người nghèo hôm nay không phải là những con cá không có khả năng bơi lội, mà chính vì biển khơi đã bị ô nhiễm, cho nên nó không thể bơi lội. Thì cũng vậy, cái cùng khổ của con người trong cuộc xã hội người ta phân tích để rồi thấy cuối cùng ra cái cội rễ là cái cơ cấu xã hội nó tội lỗi. Từ chỗ đó anh chị em mới thấy nó xuất hiện cái khái niệm về tội, không phải là tội cá nhân nữa, mà là tội cơ cấu. Và bây giờ mình mà muốn cứu con người ta ra khỏi cảnh khốn cùng, thì vấn đề không phải chỉ là phát cho người ta mỗi ngày 5.000, 10.000 để rồi mai lại đi ăn xin tiếp, mà là phải thay đổi cả cái cơ cấu xã hội, cái cơ cấu bất công, cái cơ cấu áp bức đó. Chẳng hạn như ngày hôm nay ở châu Mỹ Latin, nợ các nước tư bản kinh khủng, cả bao nhiêu tỷ đô la. Nhưng mà người ta bảo rằng là trước khi mà các nước Mỹ Latin, các nước nghèo nợ các nước tư bản, thì chính các nước tư bản đã đến ăn cắp của cải và tài nguyên thiên nhiên của người ta. Cho nên theo cái lẽ công bằng là không phải trả. Anh chị em nghĩ làm sao? Và cũng chỉ vì thế mà anh chị em thấy là tại làm sao có một số Kitô hữu và trong đó có cả linh mục, họ dấn thân vào cái cuộc đấu tranh cho công bằng xã hội, và nếu cần sử dụng bạo động. Cho nên đã có linh mục đi vào trong vùng sâu để cùng với du kích quân chống lại. Và vì thế mà trên những đất nước của châu Mỹ Latin đó, giáo phục cũng có linh mục rất nhiều bị chết, vì bị công an cảnh sát bắn. Tôi không phê phán gì hết, nhưng mà tôi chỉ gợi ý các anh chị em để thấy là vấn đề nó không đơn giản như mình nghĩ đâu. Nó cũng từ một cái thao thức phục vụ con người thôi, mà gắn liền với những cái suy tư về xã hội, khiến người ta có một thái độ rất thân như vậy. Có lẽ vấn đề nó quá lớn đối với chúng ta, chỉ gợi ý để mà mình thấy thôi. Nhưng mà đồng thời nó cũng soi sáng cho cuộc sống hàng ngày của mình, thưa anh chị em. Mỗi một ngày ta đối diện với biết bao nhiêu cảnh khốn cùng. Và Chúa Giêsu mời gọi mình là hãy có một thái độ của tình thương, của lòng thương xót, cụ thể như mẹ Teresa vậy, như người Samari trong Phúc Âm. Chứ không phải là mình ngồi mà lý luận để rồi nhân danh cái lý luận đó mình bỏ qua cái khổ đau của người ta, như là những tư tế và thầy trợ tế trong dục môn hôm nay. Thế nhưng mà đồng thời, những gì chúng ta suy nghĩ cũng bắt mình phải đặt vấn đề một cách xa hơn trong khả năng của mình. Cái lời mời gọi về một tình thương hiệu nghiệm cũng không cho phép mình chỉ dừng lại trong những hành vi bác ái để cảm thấy lương tâm được yên ổn, mà mình còn phải suy nghĩ để xem là có thể đóng góp cái gì về lâu về dài. Tôi lấy một vài thí dụ rất là giản đơn. Ngày hôm nay trong cái tình trạng xóa đói giảm nghèo mà xã hội kêu gọi, thực sự là đã có nhiều linh mục và nhiều giáo dân làm từ lâu rồi. Có điều là chẳng lên báo chí bao giờ, có điều chẳng là kèm chống bao giờ, cho nên người ta cũng biết thôi, chứ còn làm lâu rồi. Thay vì mỗi một ngày giúp cho người ta 500, 1.000, nếu Chúa cho tôi có khả năng,
Tôi có thể cấp vốn cho người ta mà không lấy lời. Để với cái vốn liếng đó trong vòng 1 năm, 2 năm, 3 năm, người ta có thể xây dựng một đời sống kinh tế tương đối ổn định. Đấy là một cách thực thi tình thương hiệu nghiệm. Thế rồi mỗi một lần anh chị em đi nhà thờ Đức Bà, các linh mục chúng tôi ở đó rất là khổ tâm. Thế nào thì thế, nhưng mà vẫn là những người phong cùi và những người ăn xin, cứ ngồi ở ngoài cửa nhà thờ. Và đôi khi họ là những người khỏe mạnh. Có một ông cụ, người to béo lắm, mà cụ cứ ngồi đó hàng ngày thôi. Gặp tôi ra là cụ cười, cụ xin thôi. Thế có lần tôi nói đùa với cụ nặng ký hơn tôi đấy nhé. Mà hình như cụ nói chuyện với tôi ngửi thấy mùi rượu đó. Tôi cho tiền rồi uống rượu không được đâu. Thế anh chị em thấy đó. Mà bây giờ nói với những người đó rằng hãy trở về cái trại của mình, trại phong, trại nuôi người già. Hãy trở về cái trại của mình. Họ không chịu. Họ tìm cách họ trốn ra. Mà bây giờ mình phải nói thẳng thừng rằng đấy là những ban phụ trách đời sống kinh tế ở trong trại có thực sự đem đến cho những người đau khổ đó cái số tiền nhỏ nhoi mà xã hội giúp đỡ không? Hay cả trong cái số tiền nhỏ nhoi mà xã hội và những người có lòng tốt giúp đỡ đó thì đã bị cắt xén rồi. Có rất nhiều cơ quan ngoại quốc đã thất vọng vì cái chuyện đấy. Giúp chứ đâu có phải không giúp, nhưng mà có đến tay người khổ đâu. Lại chỉ làm cho cái túi của cái anh nó đã sướng, bây giờ nó lớn hơn. Ngay trong xã hội chúng ta biết bao nhiêu vấn đề như vậy. Nhưng mà cái lời mời gọi về một tình thương cụ thể, đồng thời là một tình thương hiệu nghiệm, luôn luôn ở bên cạnh để mà nhắc nhớ và đòi hỏi chúng ta phải suy nghĩ và có những cái hành động nó thiết thực. Và cuối cùng với tư cách là một người Kitô hữu thì thưa anh chị em, mình không thể quên được cái điều này. Cái xác quyết của Thánh Kinh về cội rễ của sự ác là tội lỗi. Chúa Giêsu là người Sa-ma-ri nhân hậu, và quả thật Ngài đã thể hiện trong đời cái thái độ cúi xuống với nỗi đau của con người. Dù người đó là người bệnh tật, dù người đó là người già cả, què quặt, đuôi mù hay tội lỗi, Ngài cúi xuống với họ. Và Ngài giúp họ ra khỏi cái cảnh cuối cùng. Nhưng mà thực sự nếu ở trong đất nước Palestine của Đức Giêsu lúc bấy giờ có 100.000 người đau khổ như vậy thì giỏi lắm Chúa Giêsu chỉ đến trước với 100 người. Hay là 1.000 người, còn 90.000 người kia đâu, họ không được chữa lành. Cho nên Chúa Giêsu đến ở trong cuộc đời này không phải chỉ là để cúi xuống với những nỗi đau trước mắt như thế, nhưng mà bằng cuộc đời này, bằng cái chết và sự sống lại của Ngài, Ngài còn đưa chúng ta ra khỏi cái cội rễ của sự ác cơ. Nói theo kiểu của Ấn giáo như một lần tôi đã kể cho anh chị em nghe, nó như một cái cây cổ thụ, lá cây nó bị sâu. Nếu mình chỉ cắt cái lá cây này thì đến khi mình cắt hết lại có những lá cây khác nó bị sâu. Cái vấn đề là phải đi tìm ra là ngay từ cội rễ cái con sâu nó đục khoét ở trong đó, và phải trừ nó đi từ trong cội rễ. Nói một cách khác là muốn xây dựng một cái cuộc sống ở trong đó con người hạnh phúc và không còn cảnh khốn cùng, thì Chúa Giêsu chỉ cho mình thấy cái cội rễ là tội lỗi. Có lẽ thực tế xã hội cũng cho mình thấy như vậy. Anh chị em thấy đó là có những lý thuyết hay thiệt là hay, nhưng mà đến khi những người mà chủ trương lý thuyết đó cầm quyền rồi thì cái vận hành của xã hội đâu nó vẫn lại vào đấy thôi. Vẫn lại là một cơ cấu của quyền lực, vẫn lại là cái vận hành của áp bức, vẫn lại là cái vận hành của tham nhũng, của hối lộ, đâu nó vào đấy thôi. Bởi vì từ cái sâu nhất của con người nó không được lý tưởng. Đổi mới được tư duy đã là án, nhưng đổi mới được tấm lòng quả là rất khó. Và là người Kitô hữu thì mình không thể nào quên được cái xác quyết đó của Thánh Kinh, của Chúa Giêsu. Hôm nay cùng với một vài sự kiện ở trên giáo hội toàn cầu và với bài tin mừng này, tôi xin được gợi với anh chị em không phải là một lời chú giải Thánh Kinh, cho bằng là gợi một băn khoăn, gợi một suy nghĩ.
để ước gì vào trong cuộc sống thực tiễn của chúng ta, cái tiếng gọi về một tình thương cụ thể nhưng mà đồng thời hiệu nghiệm, nó thúc đẩy sáng tạo của mình, đòi hỏi là mình phải đóng góp một phần nào đó sống cái tiếng gọi của Chúa Giêsu cách rõ rệt hơn. Và cũng như viên luật sĩ hôm nay đối diện với lời Chúa, chúng ta cùng nhau thinh lặng một chút để nhận ra thiếu sót của mình và xin Chúa tha thứ. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.